Ở kia có di động đậy như kiểu đứa trẻ con ấy nhỉ? Hai bạn ở đây. Hãy giúp tôi chăm sóc và nuôi dạy nó nên người. Anh chưa nhìn thấy bao giờ đâu. Vì đây sẽ là ngôi nhà của cháu. Ở kia có di động đậy như kiểu đứa trẻ con ấy nhỉ? Ơ nhỉ, đúng rồi. Đúng là đứa trẻ con rồi. Bé à? Sao có em bé ở đây nhỉ? Con nhà ai mà để đây nhỉ? Em bé ơi. Em bé. Ôi chú bé nào? Hai bạn ở đây. Hả? Ôi. Em đi với ai ở đây? Hả? Thương thế. Con nhà ai mà ở đây nhỉ? Con nhà ai mà lại ở nơi vắng vẻ này nhỉ? Ở đây chả có nhà nào cả.
Mà sao lại có em bé ở đây? Ô em bé ơi, ngoan thế. À, chú thương nhá. Không khóc nhá. Em bé con nhà ai mà nhìn đáng yêu thế nhỉ? Bé ơi, chú ơi rồi, không khóc nữa nhá. Chú thương nhá. Ngoan nhỉ. Sao con lại nằm ở đây? Sao con lại nằm ở rừng thế này? Bố mẹ con đâu rồi? Ôi nhỉ. Ngoan, chú thương rồi. Ngoan quá nhỉ. Sao không thấy bố mẹ cháu đâu rồi? Không thấy bố mẹ con đâu. Để chú đi tìm nhá. Có ai không? Có ai không? Có ai ở đây không? Ôi nhỉ, chả có ai nhỉ. Có ai ở đây không? Có ai ở đây không? Có ai không? Có ai không? Có ai không? Ôi nhỉ. Không thấy có ai rồi em bé ạ. Thương nhé. Ngoan nhé. Không khóc nữa nhé. Chú đây rồi nhé. Rồi. Sao không thấy ai nhỉ? Chắc là bố mẹ em bé để em bé ở đây để đi làm thôi. Vì ở ngôi làng này cũng có khá là nhiều gia đình. Yêu thương nhá. Mình sẽ đợi ở đây một lúc xem là có ai là bố mẹ bé ở đây không. Rồi chú thương ngoan nhá. Ngoan nhé nhỉ. Chú tìm mãi mà không thấy bố mẹ cháu đâu. Chú đợi ở đây xem là bố mẹ cháu đi đâu nhá. Chú rồi. Rồi ngoan nhá. Chú bế xem là chú đợi bố mẹ cháu nhá. Rồi. Để chú bế cháu xem nào thấy bố mẹ cháu ở đây không. Không thấy ai nhỉ? Không thấy có ai cháu ạ. Thương nhé. Ngoan nhỉ. Ở đây á. Xem nào. Có gì ở đây? Để Vinh nhé. Xem nào. Quần áo của em bé ở đây này. Đây có tờ giấy này. Cho xem nào. Nhìn đi ngoan. Không khóc nhảy nhé. Ngoan nhé. Được nhé. Để xem là tờ giấy gì đây. Xem nào. Tôi mong ai nhìn thấy đứa bé này hãy giúp tôi chăm sóc và nuôi dạy nó nên người. Nó là một bé gái. Do tôi không đủ điều kiện để nuôi dạy đứa bé này, tôi phải đi làm ăn ở một nơi rất xa. Hãy cưu mang đứa nhỏ này và tha thứ cho tôi, mẹ của bé. Tôi thương. Hoàn cảnh của cháu thật là khó khăn và tội nghiệp. Mẹ cháu đã bỏ cháu đi làm ăn xa, rồi thì có mình cháu. Chú thương ngoan nhá. Cháu ngủ đi nhá. Rồi chú xem mẹ cháu bỏ cái gì ở đây. Có ít đồ. Hoàn cảnh của cháu rất là đáng thương, cũng giống như chú vậy. Bố mẹ chú cũng mất sớm. Chú thương nhé. Ngoan. Đồ đạc mẹ cháu để đây, có mấy bộ quần áo thôi. Nhỏ chú thương nhé.
hay là bây giờ chú đưa cháu về nhà chú nhé. Nhà chú ở trong làng này thôi, mà cũng lâu lắm mà chú chưa về. Ngoan nào. Thế đi về nhà chú nhé. Chị ơi! Ôi, cái gì đây? Em nhờ tí ạ. Hôm nay em cũng đi đến đầu làng ấy thì cái em bé này đang ở đường ấy. Thì chị xem có biết em bé này là ai không? Để chị xem em. Nhìn thấy quen không? Không biết, chị không biết. Nhìn cũng không thấy người, cũng không thấy quen với... Chị không nhìn thấy bao giờ à? Chưa nhìn thấy bao giờ, như là trong làng này hình như không có hay sao. Không có à chị? Vâng vâng. Em cảm ơn nhé. Vâng, em thử đi đâu tìm hỏi xem có thấy ai có quen không. Vâng vâng. Thì em đi đâu làng thấy thì em bảo đi tìm xem bố mẹ nó là ai với cả là có ai biết không. Nhìn thì không giống người trong làng bởi vì không có ai có con nhỏ mấy. Vâng, thế thì chị không biết thì em cảm ơn nhé. Vâng. Em đi ra ngoài này xem có ai biết không. Vâng, em đi tìm em có ai biết không, chị không biết không? Vâng vâng, cảm ơn chị. Anh ơi! Ôi, Anh làm gì đấy ạ? không giàu đấy. Vâng. Anh cho em hỏi một tí, anh có nhìn thấy em bé này ở trong làng này không? Vâng, anh có biết không? Anh chưa nhìn thấy bao giờ đâu. À, Vâng. thế bao giờ anh? Vâng. Vâng. Thì chắc là người làng khác anh nhỉ? Vâng. Để em ra đầu làng xem là có ai biết không? Vâng. Em đi tìm bố mẹ cho nó. Vâng. Lúc sáng nay em về đến đầu làng thì gặp mà cũng gọi mãi mà không thấy ai trả lời. Vâng. Em cảm ơn nhé. Vâng. Anh cứ làm việc đi ạ. Vâng. Em đi đây. Vâng. Cháu ngủ đi nhá. Ở đây mọi người không ai biết à? Ai biết cháu con là ai? Cho ra hết mồ hôi rồi này. Không có phải không? Thương thế nhỉ. Con nhà ai đáng yêu thế này mà mẹ lại bỏ đi nữa. Cháu ngủ đi nhá. Nghỉ một tí xong là chú đi tìm mua sữa cho cháu nhé. Đây có khoáng này. Mình vào hỏi xem là chú ơi, nhà mình có cái sữa trẻ con không chú? Có. Vâng, chú lấy cháu một hộp sữa bột đây chú ạ. Cháu luôn cái bình sữa luôn. Đây này. Trong cái bình để nó uống nữa. Đây nó đặt cái bình à? Vâng, cái bình. Vâng, đúng rồi. Này. Vâng. Giờ thêm ít đồ bánh kẹo. Nước khô. Có.
Cháu bao tiền đấy chú? 100 nghìn. Vâng, thế để cháu một tí nhá. Đây chú được 100. Cháu đi đây. Cháu ơn nhá. Nhà chú rồi nhá.
Ngon. Ngon quá kìa. Rồi, từ từ nhá. Rồi, chụp thương lắm rồi. Ui, ăn đói quá nhỉ. Ui, đồ ăn đói quá. Ngon quá nhỉ. Ở đây phải chú ý chăm sóc nhá. Thương lắm rồi nhỉ. Thương. Yêu lắm rồi nhỉ. Tối nay chú cháu mình ở tạm đây nhé. Ngủ tạm ở ngôi nhà cũ của chú nhé. Rồi, thương lắm nhỉ. Chào cán bộ ạ. Chào anh. Chúng tôi hỏi đây có phải là con xã không? Đúng rồi. Đây rồi. Vâng. Hôm nay tôi đến thì có một việc để trình bày như sau. Tức là tôi thì là bộ đội vừa xuất ngũ ấy. Thì tôi cũng được đào tạo 2 năm. Thì hôm nay tôi trên đường về quê thì tôi bất ngờ gặp một em bé ở đầu làng ấy. Thì tôi cũng đưa em bé đến đây để xác minh với lại cán bộ là em bé này là có nguồn gốc xuất xứ như thế nào. Thế anh nhìn thấy em bé ở địa điểm thời gian nào? Thưa cán bộ là hôm nay tôi cũng trên đường xuất ngũ về ấy, thì tôi cũng gặp em bé ở ngay đầu làng. Tôi có một tờ giấy và mẹ em bé để lại là ghi là em bé gái. Thì tôi cũng rất là bất ngờ, nên là tôi muốn đến đây để cán bộ xác minh cho tôi xem là như thế nào. Thì anh có căn cước hay là giấy tờ tùy thân gì không? Có, tôi có căn cước. Đây là căn cước của tôi. Đồng chí kiểm tra không? Anh Tư Dương đúng không? Vâng, đúng rồi. Tôi là Triệu Văn Dương. Điều tra xem có căn cước của mình đấy, của đồng chí. Vâng, thưa đồng chí. Chúng tôi đã tra cứu thông tin của anh trên máy tính. Thông tin của anh hoàn toàn trùng khớp với thông tin trên máy tính. Vâng. Vậy anh là
bộ đội vừa xuất ngũ phải không? Vâng, đúng rồi. Thư cán bộ là đúng. Thế thì em bé có thông tin gì để lại không? Có cán bộ ạ. Thì tôi có thấy một tờ giấy của mẹ em bé để lại và có ghi là đây là một em bé gái. Để tôi kiểm tra nội dung của tờ giấy được không? Vâng, đúng rồi, đây là tờ giấy đấy. Đây là mẹ em bé để lại. Cán bộ xem có được không? Rồi, tiếp theo thứ hai. Sau một hồi chúng tôi thảo luận, anh là người thấy cô bé đầu tiên, Vâng. thì anh có thể nuôi cô bé. Anh có đủ điều kiện để nuôi cô bé không? Thì tôi thì hiện tại cũng có một mình, thì tôi thấy khá thương em bé, thì cũng mong là cán bộ xem xét và tôi có thể nhận nuôi em bé tạm thời được. Cái chúng tôi lo nhất là anh có đủ điều kiện để nuôi dưỡng cô bé hay không? Vâng, thì tôi cũng rất là cảm ơn cán bộ. Thì tôi thấy hoàn cảnh cô bé rất đáng thương, thì tôi sẽ cố gắng hết sức mình để chăm sóc em bé đến người. Trong quá trình điều tra thân phận của em bé, tôi mong anh sẽ nuôi cô bé thật là tốt. Vâng, thì tôi cũng rất là cảm ơn hai cán bộ đã tạo điều kiện để giúp đỡ tôi. Thì tôi sẽ cố gắng là chăm sóc em bé một cách tốt nhất. Bây giờ anh có thể đi về rồi. Có vấn đề gì thì hãy đến tìm chúng tôi. Vâng, tôi cảm ơn cán bộ nhiều. Tôi gửi lại anh căn cước rồi. Vâng, tôi cảm ơn. Thì tôi cũng xin phép cán bộ và tôi đi về. Hãy về đi. Vâng, chào anh. Thì tôi cũng mong là các cán bộ sẽ điều tra đến đích của bố mẹ em bé của tôi. Được rồi, anh đi ra. Vâng, thì tôi chào cán bộ, tôi về nhà.
Mình sẽ cố gắng xây và hoàn thành ngôi nhà này sớm nhất và sẽ cố gắng làm cho nó thật kiên cố và đẹp. Vì đây sẽ là ngôi nhà của hai đứa cháu. Mua đâu vào? Bà ơi, mua hành chưa đi? Mấy cái châu hoa này có xem mấy cái áo đẹp. Kéo như này, 10 quần rồi. À thế không gửi lại cả bộ đây. Cả bộ đây chị. Tao đây mũ chị. Mũ chưa? Ngắn xanh này cũng được rồi. Mũ to 5 cân, không to đâu. Anh thích màu nào anh bắt ra. Cất thì cất. 39 thì còn màu này. Được, nhân là có chưa? Cái châm này với lại tốn tiền gì không? Này, có anh em mà cô. Cái này khác đi. Em có cái bạch. Nó vẫn là đi sao? Cô thử nào, vẫn là màu đâu chứ đâu. Khác có cái chữ thôi. Cái bạch cái chữ. nhỏ rồi. Món đồ khổ cái này. Không phải bay bán không? Bay xây.
xong rồi bác. Thấy vui rồi một. Một bộ đấy à? Một. 12. Đây xuống. Tươi có kéo cắt cay không? Có đây. Đây, đây á. Đúng rồi. Nếu mà chủ thì đã cho chợ. Chưa nhưng mà không có mình đâu mà. Đây rồi, đang nghĩ đây. Nhưng mà đang lá mà Đấy phải cho đá đấy chị em. Có sự thiêu. Cứ không hết về để cho anh đá đầu tuần nghỉ bán. Tôi đi nốt tuần này tuần sau nghỉ hàng Tết rồi em ạ. Sau đặt hàng nhiều ít thì nghỉ làm thôi em. Bánh hôm nay là chị đi xa nhiều. Ơi. Còn ai nữa ai đặt ra đồng hồ 1 giờ mới ngủ không là đồng hồ nó đổ vô 3 giờ mẹ đợi nó đổ ra. Không là 15 bệnh nhân xong rồi lại cả 6 rưỡi luôn ở đâu thì cái này có chị mua rồi không hạt thì bắt đầu nó quả hồng đấy á ý nữa đắp rồi tên mà gặp nhau thì phải làm nhau mà đi mọi ra đây thiếu thì để nó có lá tươi rất gì lá đấy chị ơi một tập với thân nhưng mà chưa có đâu em để
chơi rồi. Em dậy rồi à? Em chơi này. Ô, ôi giời, lạnh quá em ạ. Vào để tôi. Ô, em đói rồi phải không? Cho lấy sữa nhá, cho em ăn nhá. Rồi, để sữa cho ăn đi. Rồi. Đây. Đây. Mâm này. Đây, mâm này. Từ từ thôi nhé. Rồi. Ôi dồi ôi. Tài quá nhỉ. Từ từ. Được rồi. Cô ăn rồi ngủ ngoan nhé. Để chú đi xây nhà nhé. Ngôi nhà này hỏng hết rồi. Mình phải làm cái nhà mới đâu nhỉ. Tài đi. Cho nó chưa? Cho nó rồi á? Rồi, ngon nhá. Từ. Nhóm lửa cho ấm nhá. Cháu uống nhé. Đừng qua này thì chú làm việc nhé. Đi xem ngôi nhà của mình đi. Giờ về ngủ không nhỉ? Về ngủ đi, chú còn việc tiếp nhá. Rồi nhá, sắp xong rồi đấy. Thôi mình lửa rồi. Mình đi về thôi. Cháu ngủ nhá để chú làm việc tiếp nhé. Để nhanh có nhà mới nhỉ.
thứ mình làm việc một chút nha.
Ôi giời, có hai cá. Nằm đây nhá, nghỉ ngơi nhá. Út chài, út chài, út chài. Chi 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 chi.
bé dậy rồi à? Ôi trời ơi. Mai này cháu bé nhá, để cháu cởi áo ra. Rồi, cháu bé này. Cháu ngủ được không? Ngủ ngoan không? Rồi, thương thế nhỉ, thương nhỉ. Giờ chị lên đi làm việc với chú nhé. Chú hoàn thành nốt ngôi nhà nhé, để chú cháu mình có nhà mới để ở nhỉ.
Ồ, vậy là hà hà rồi hết rồi, tải quá nhỉ. Ừ.
ngôi nhà nó xong hết rồi. Ôi trời, mình ngủ say quá. Ôi ơi, mình ngủ say thế. Cháu ngủ đấy nhá. Con từ từ thôi. Được, từ từ thôi nhé.
Ôi em bé dậy rồi à con? Ôi, đâu, xem nào. À, rồi à, tải thế nhỉ? Rồi, nhận quá đây này. Đây, đây cho tí nhá. Đây, đây, đâu, ô chà, ô chà. Đây, cho em bé đây nha. Mâm này, ô chà, mâm đây nhé. Đây,
Đấy, nghỉ thôi, chơi đi nhá.
Uống cốc nhé. Ăn sữa tay nhé. Ăn sữa thương. Ngoan quá vậy. Chạy. Ngoan thế nhỉ? Ngoan thế nhỉ? Măm đi. Măm người mình xuống đi. Măm nhá. Ui.